Trong một cuộc phỏng vấn, Hứa Khải đã tán tỉnh Đàm Tùng Vận khiến cả trường quay bùng nổ. Một câu nói và cả trường quay bùng nổ. Có những khoảnh khắc không nằm trong kịch bản, không được chuẩn bị, nhưng lại trở thành điều mà không ai có thể quên. Và trong buổi phỏng vấn hôm đó, Hứa Khải đã tạo ra một khoảnh khắc như vậy. Một buổi phỏng vấn tưởng chừng bình thường, ánh đèn sáng, máy quay đã sẵn sàng, không khí ban đầu rất chuyên nghiệp, những câu hỏi quen thuộc về bộ phim, về vai diễn, về quá trình làm việc, những tương tác nhẹ nhàng ban đầu, họ trả lời trôi chảy, đôi khi nhìn nhau, đôi khi cười nhẹ, không có gì quá đặc biệt. Cho đến khi một câu hỏi xuất hiện, MC mỉm cười hỏi nếu phải chọn một điều đặc biệt nhất khi làm việc cùng nhau, hai bạn sẽ nói gì? Một giây im lặng và ánh mắt không né tránh. Đàm Tùng Vận cười, có chút ngại. Hứa Khải không trả lời ngay. Anh nhìn cô, không phải kiểu nhìn cho có, mà là một ánh nhìn rất thật. Câu trả lời không giống bất kỳ câu trả lời nào. Anh quay lại phía MC, nhưng giọng nói vẫn hướng về cô. Điều đặc biệt nhất là có cô ấy ở đây. Cả trường quay đứng hình. Trong một giây, không ai cười ngay, không ai phản ứng ngay, như thể mọi người cần một giây để hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Tiếng ồn lên, tiếng cười, tiếng vỗ tay, cái gì vậy? Đây có phải là phỏng vấn không? Tôi không nghe nhầm chứ? Phản ứng của cô khoảnh khắc khiến fan tan chảy, không giấu được sự bất ngờ. Đàm Tùng Vận quay sang nhìn anh, ánh mắt mở to, không phải nụ cười trước ống kính, mà là nụ cười khi bị bất ngờ thật sự. Cô cố đỡ lời, nhưng lại khiến mọi thứ ngọt hơn. Anh đang trả lời nghiêm túc đó à? Và câu trả lời khiến mọi thứ vượt ngoài kiểm soát. Anh gật đầu, không do dự, rất nghiêm túc. MC cười không ngừng. Tôi nghĩ chúng ta vừa chuyển sang một chương trình khác rồi. Cả trường quay lại bật cười. Những khoảnh khắc sau đó không còn là diễn, ánh mắt không còn như trước. Sau câu nói đó, mọi thứ thay đổi. Họ không còn né tránh, giữ khoảng cách hay giả vờ như không có gì. Những cái nhìn vô thức. Anh nhìn cô nhiều hơn, cô cười nhiều hơn. Cả hai đều không giấu được. Một khoảnh khắc nhỏ nhưng đủ khiến fan vỡ òa. Trong lúc nghỉ quay, Hứa Khải khẽ nói, anh nói thật đấy. Cô không trả lời, chỉ cúi đầu, nhưng nụ cười không biến mất. Mạng xã hội phát sốt. Sau buổi phỏng vấn, đoạn clip lan truyền khắp nơi, chỉ trong vài giờ, đứng top tìm kiếm, hàng triệu lượt xem, vô số bình luận, những câu nói được trích dẫn nhiều nhất. Điều đặc biệt nhất là có cô ấy ở đây. Fan không còn giữ bình tĩnh, đây không phải tán tỉnh nữa rồi, đây là công khai luôn rồi đó, tôi không chịu nổi nữa rồi. Kết, khi một câu nói thay đổi tất cả, có thể đó chỉ là một câu trả lời trong buổi phỏng vấn, không được chuẩn bị, không nằm trong kịch bản, nhưng lại trở thành khoảnh khắc khiến mọi người tin rằng tình cảm đó là thật. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải có thể bắt đầu từ nhiều điều, nhưng có lẽ khoảnh khắc khiến ai cũng nhớ nhất là giữa hàng trăm ánh đèn và ống kính, anh vẫn chọn nói điều đó không phải với khán giả, mà là với cô. Hậu trường sau buổi phỏng vấn, cả đoàn không để họ yên, ngay khi máy quay chính thức tắt, không khí không hề dịu xuống, ngược lại còn nóng hơn cả lúc ghi hình. Tiếng cười bùng nổ phía sau cánh gà, một thành viên trong ekip không nhịn được nói lớn, vừa rồi là trả lời phỏng vấn hay tỏ tình vậy? Cả phòng bật cười. Người bị trêu nhiều nhất không phải anh, ai cũng nghĩ Hứa Khải sẽ là tâm điểm, nhưng không, tất cả ánh mắt lại đổ dồn về phía Đàm Tùng Vận. Những câu trêu chọc, không thương tiếc, chị nghe rõ chưa hay tụi em mở lại clip trả lời lại đi, tụi em chưa nghe đủ đâu, cười vậy là có ý gì đó nha. Ban đầu cô cố tỏ ra bình thường, nhưng càng bị trêu càng không giấu được. Cô quay sang anh nói cái gì vậy hả? Câu trả lời khiến cả đoàn vỡ trận lần hai. Hứa Khải không né tránh, không cười chứ, chỉ rất bình tĩnh. Anh nói thật mà. Không ai nói gì trong một giây, rồi tiếng hét vang lên. Khoảnh khắc riêng tư khi chỉ còn hai người. Sau khi mọi người dần rời đi, chỉ còn lại họ. Không còn tiếng trêu chọc, không còn tiếng cười, chỉ là một không gian yên tĩnh. Anh có cần phải nói như vậy trước mọi người không? Anh không trả lời ngay, chỉ nhìn cô một lúc lâu, và câu nói khiến mọi thứ lặng lại. Nếu không nói lúc đó, anh sợ sẽ không có dũng khí nói nữa. Khoảnh khắc cô không thể né tránh, cô không cười, không trêu lại, chỉ im lặng, nhưng ánh mắt đã khác. Lần lỡ lời trong livestream khi mọi thứ chính thức vượt khỏi kiểm soát. Vài ngày sau, họ tham gia một buổi livestream quảng bá. Không khí ban đầu vẫn như mọi lần, những tương tác khiến fan nghi ngờ. Họ đứng gần nhau hơn bình thường, ánh mắt chạm nhau nhiều hơn, nụ cười không còn kiểm soát. Một bình luận nổi bật, hai người có phải đang hẹn hò không? Một giây lúng túng hiếm thấy, MC cười, định chuyển câu hỏi, nhưng đúng lúc đó Hứa Khải lên tiếng. Câu nói lỡ lời khiến cả livestream đóng băng. Chuyện đó không phải ai cũng chưa biết sao? Một giây im lặng, rồi bùng nổ. MC, ekip, fan và rồi bình luận nổ tung, phản ứng không thể cứu vãn. Cô quay sang nhìn anh, không tin vào tai mình. Đàm Tùng Vận mở to mắt, anh vừa nói gì vậy? Anh nhận ra, nhưng đã quá muộn. Anh cười, một chút bất lực, anh nói rồi. MC, bỏ cuộc, hoàn toàn. Tôi nghĩ, chúng ta không cần hỏi thêm nữa. Cả mạng xã hội bùng nổ. Trong đêm, clip được cắt ra ngay lập tức, chỉ vài phút đã xuất hiện khắp nơi. Từ nghi ngờ thành xác nhận, không còn phân tích, không còn tranh cãi, chỉ còn một kết luận, họ đã công khai. Fan không thể bình tĩnh, đây không phải lỡ lời, đây là cố ý, tôi không chịu nổi nữa. Kết,
khi tình cảm không thể giấu dù chỉ trong một giây, từ một câu nói trong buổi phỏng vấn đến những trêu chọc hậu trường và cuối cùng là một lần lỡ lời trước hàng triệu người. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn là điều có thể che giấu, bởi vì khi tình cảm đủ lớn, chỉ cần một khoảnh khắc mất kiểm soát cũng đủ để cả thế giới biết được sự thật. Lần đầu họ xác nhận không còn là vô tình, mà là lựa chọn. Sau buổi livestream hôm đó, cả mạng xã hội không còn ngủ yên, một câu nói nhưng tạo ra hàng nghìn câu hỏi. Chuyện đó, không phải ai cũng chưa biết sao? Câu nói ấy bị phát lại hàng trăm lần, phân tích từng chữ, nhưng điều khiến mọi người quan tâm nhất là liệu họ có thật sự công khai. Sự im lặng ngắn ngủi nhưng đầy áp lực trong vài ngày tiếp theo, cả hai không lên tiếng, không phủ nhận, không xác nhận lại, nhưng chính sự im lặng đó khiến mọi thứ trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Khoảnh khắc họ quyết định đối diện, không còn có thể né tránh. Lần này không phải tin đồn, không phải suy đoán, mà là lời nói từ chính họ. Một buổi họp báo được tổ chức không quá hoành tráng, nhưng đủ trang trọng, ánh đèn, máy quay, hàng trăm ánh mắt dõi theo. Họ xuất hiện cùng nhau, không tách biệt, không giữ khoảng cách. Hứa Khải đứng cạnh Đàm Tùng Vận, lần đầu tiên, một cách rõ ràng, khoảnh khắc không ai quên được, không vòng vo, không né tránh. Giọng anh trầm xuống về những gì đã xảy ra trong livestream. Tôi nghĩ mình cần nói rõ. Cả khán phòng im lặng tuyệt đối, không tiếng động, không ai chớp mắt, và câu nói khiến tất cả lặng đi. Anh nhìn cô, rồi nói, đó không phải là lỡ lời. Một giây, rồi mọi thứ như ngừng lại, không ai thở mạnh, không ai dám nói gì. Anh tiếp tục không do dự, tôi không phủ nhận, và cũng không muốn che giấu nữa. Khoảnh khắc cô nắm tay anh, lời xác nhận không cần nhiều lời. Trước khi ai kịp hỏi thêm, Đàm Tùng Vận khẽ đưa tay, nắm lấy tay anh, không cần nhìn xuống, không cần suy nghĩ, chỉ là một hành động rất tự nhiên. Và cô nói nhẹ nhàng nhưng rõ ràng, chúng tôi đang ở bên nhau, không thêm bất cứ điều gì, không giải thích, không kể chi tiết, nhưng từng từ đều chắc chắn. Cả khán phòng vỡ òa, không còn nghi ngờ, không còn câu hỏi, chỉ còn tiếng vỗ tay, những tiếng wow và cả sự xúc động. Một khoảnh khắc rất hiếm, không phải xì căng đan, không phải ép buộc, mà là tự nguyện công khai. Những gì họ nói sau đó khi tình yêu được gọi đúng tên. Anh không nói nhiều về quá khứ, chỉ nói chúng tôi đã suy nghĩ rất lâu. Cô cũng không kể chi tiết, chỉ mỉm cười, và cuối cùng chúng tôi chọn không giấu nữa. Một câu nói khiến nhiều người lặng đi. Anh nhìn cô, nếu phải đối mặt với tất cả thì anh muốn làm điều đó cùng em. Kết khi tình yêu không còn là điều cần che giấu. Từ một câu nói lỡ lời đến một buổi xác nhận chính thức, từ sự do dự đến sự dũng cảm, câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cuối cùng đã không còn là bí mật. Và có lẽ điều khiến khoảnh khắc đó trở nên cảm động không phải là việc họ công khai, mà là sau tất cả những lần suýt nói ra, họ đã chọn nói thật, không phải vì áp lực mà vì không muốn mất nhau thêm lần nào nữa.